Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi nhóm người Trần Bình An đi đến địa phận Tú Hoa Giang, họ đã gặp phải sự cản trở của một nữ quỷ mặc áo cưới. Nàng vốn là một nữ quỷ lương thiện, trấn giữ vùng Sơn Thủy, có ân tình với triều đình Đại Ly. Tuy nhiên trước đây, nàng đã yêu một thư sinh nghèo họ Sở. Dù biết nàng không phải là người, hai người thuộc về hai thế giới âm dương cách biệt, nhưng chàng thư sinh kia vẫn một lòng muốn thi đỗ công danh để cưới nàng một cách danh chính ngôn thuận. Chàng thư sinh đến Quan Hồ Thư viện du học nhưng bị kẻ xấu ganh ghét hãm hại, vu oan giá họa khiến chàng thân bại danh liệt và phải tự vẫn. Triều đình Đại Ly vì muốn giữ chân giá y nữ quỷ nên đã giấu nhẹm sự thật, khiến nàng lầm tưởng người yêu đã phụ bạc mình để đi theo người khác. Từ yêu hóa hận, nàng trở nên điên loạn và căm ghét giới thư sinh. Nàng thường bắt giữ những người đọc sách đi ngang qua, dùng mỹ nữ và của cải để thử lòng họ. Khi thấy họ phụ bạc thì lập tức biến họ thành phân bón cho hoa trong vườn. Nàng thực muốn xem mầm mống đọc sách liệu có thể nở hoa trong đất hay không. Có điều, nàng rất thất vọng, bọn họ chỉ hóa thành từng bộ xương khô, cho nên khi nhìn thấy nhóm người Trần Bình An, những hạt giống cuối cùng của một văn mạch là nơi mà văn khí hội tụ, sát ý của áo cưới nữ quỷ đúng là không thể kiềm chế nổi. Sau một hồi nghe nữ quỷ áo cưới luyên thuyên về câu chuyện của mình, Tôn Âm Thần biết không thể chần chừ thêm, hắn sử dụng bí thuật truyền âm cho Lâm Thủ Nhất, dặn dò thiếu niên chuẩn bị dùng búa phá trướng, đồng thời bảo Trần Bình An lấy thanh đao tường phù để mở đường. Kiếm khí quang minh chính đại trên đao bẩm sinh khắc chế âm vật, rất có lợi để phá vây. Dứt lời, âm thần hóa thành một luồng khói đen kịt, quyết liệt lao thẳng vào nữ quỷ. Lợi dụng khoảnh khắc hỗn loạn, Trần Bình An không chút do dự lao đến cõng lão đạo sĩ đang thoi thóp lên lưng. Lâm Thủ Nhất đứng tấn, hai ngón tay kẹp chặt lá bùa phá trướng, miệng lẩm bẩm niệm chú. Đột nhiên, mắt thiếu niên lóe lên ánh vàng kim, lá bùa rời tay bay lên không trung, lắc lư như một gã say rượu tìm đường rồi lao thẳng vào vách núi dựng đứng. Đi theo lá bùa, Lâm Thủ Nhất hét lên và dẫn đầu lao vào vách đá. Lý Bảo Bình, Lý Huệ và Trần Bình An cõng lão đạo sĩ cùng con lừa trắng vội vã lao theo, nhắm mắt đâm sầm vào vách núi cứng nhắc. Nhưng thay vì va chạm, họ xuyên qua ảo ảnh, rơi vào một khu rừng rậm rạp, yên tĩnh đến rợn người. Tiếng nổ của đèn lồng và tiếng cười của nữ quỷ tắt lịm. Trần Bình An lập tức leo lên cây cao quan sát thì phát hiện họ đang ở trong một khe núi ba mặt bị vây kín, lối thoát duy nhất là hướng nam. Trong lúc nhóm Trần Bình An tạm thời thoát hiểm, tại phủ đệ Tú Thủy Cao Phong, bi kịch vẫn tiếp diễn. Trong khu vườn hoa của nữ quỷ, thiếu niên chân thọt và tiểu cô nương Tử Nhi đang run rẩy nép vào chân tường. Thất khiếu của thiếu niên chảy ra tinh huyết không ngừng do tác dụng phụ của bí thuật, nhưng cậu vẫn cố gắng lấy tay che mắt Tiểu Nhi. Trước mặt họ là hàng chục bộ xương khô mục nát bị chôn nửa người dưới đất như những khóm hoa. Bên ngoài cổng phủ, Tôn Âm Thần đã bị nữ quỷ đánh bay. Ngay khi nàng muốn đuổi theo đám nhóc thì một vị lang trung lễ bộ của Đại Ly xuất hiện. Người này chính là chuyển thân của thư sinh họ Sở. Vị lang trung vừa xuất hiện đã đặt một chiếc đèn lồng đỏ viết chữ "Hồn về đi thôi" xuống đất. Ngay lập tức, hàng ngàn ngọn đèn trong phủ sáng rực, hàng trăm người hầu mặt máy trắng bệch vô hồn xuất hiện. Hắn âm trầm nói: "Sở phu nhân, một khi những đứa trẻ kia xảy ra chuyện trong địa bàn của cô, ngay cả Đại Ly chúng ta cũng sẽ gặp họa theo." Có điều, nữ quỷ không nhận ra người yêu của mình, nàng bỏ ngoài tai lời nói của ông. Cứ thế, một cuộc chiến lại bắt đầu. Tại con đường lớn ngoài cửa phủ, Trần Bình An lặng lẽ cất thanh đao tường phù vào bao, trả lại cho Lý Bảo Bình. Lúc này, lão đạo sĩ mù cũng tỉnh lại và không khỏi sợ hãi vì biết đã chọc nhầm người. Lý Huệ ngây thơ hỏi một câu khiến ai nấy sững sờ. Nữ quỷ kia không sợ tường phù đao, cũng không sợ bùa chú của Lâm Thủ Nhất, chẳng lẽ lại sợ nắm tay? Trần Bình An không đáp, chỉ bắt đầu nín thở tập trung, điều khiển con rồng khí tức trong cơ thể chạy tới hai kinh huyệt quan trọng. Hắn cảm nhận được hai luồng kiếm khí rất nhỏ vẫn đang ở đó, nhưng hai con rồng lửa sưởi ấm kinh mạch, không dám dừng lại. Hắn tự nhủ, một luồng chưa chắc đã hạ sát được nữ quỷ, vậy thì hai luồng. Dù đau đớn đến mất đi sống lại cũng còn hơn là đi gặp Diêm Vương. Nghĩ đến đây, gương mặt thiếu bỗng trở nên cứng nhắc, sắc khí bừng bừng. Kỳ lạ thay, con lừa trắng vốn hay hoảng sợ này lại tỏ ra hân hoan, nó đạp mạnh xuống đất đầy phấn khích, dường như cảm nhận được điểm lành sắp tới. Đúng lúc này thì nữ quỷ lại xuất hiện trước mắt đám người Trần Bình An. Mặc dù âm thần liều mạng giúp mọi người phá được Hoàng Tuyền Lộ, nhưng cả đám vẫn không thoát khỏi cái bẫy của nữ quỷ mà lại trực tiếp đi thẳng tới phủ đệ của nàng. Đối diện tình thế ấy, Trần Bình An quyết định tế ra luồng kiếm khí thứ hai. Đúng lúc hắn vận lực thì một luồng kiếm khí vô chủ mạnh mẽ phá vỡ trận tháp thú quỷ Cao Phong, xuyên thủng mọi rào cản và cắm phập xuống đất ngay trước mặt con lừa trắng. Sở phu nhân kinh hãi tột độ khi cảm nhận được uy lực kinh người làm rung chuyển cả chân núi. Nàng phẫn nộ nói: "Kiếm tiên to gan, ta muốn lấy đầu ngươi xuống trồng trong vườn hoa." Đáp lại là một giọng nói ôn hòa nhưng hào sảng từ xa vọng lại: "Cô nương, hãy chờ một chút, chỉ là không biết vườn hoa của cô nương phong cảnh thế nào." Nghe vậy, nữ quỷ áo cưới phẫn nộ điều khiển hai dòng sông tinh huyết tấn công lỗ hổng trên trời, nhưng chỉ với một câu quát, kiếm tới tà lui, hai dòng chất lỏng màu đỏ rực bỗng nổ tung thành mưa rào. Ngay sau đó, một nam tử áo trắng trẻ tuổi, tuấn tú tiêu sái, toàn thân bao phủ kiếm khí như rồng trắng, đáp xuống giữa sân. Hắn chính là Ngụy Tấn, thiên tài kiếm tu nghìn năm có một.
Vừa hiện thân, Ngụy Tấn thu hồi thanh phi kiếm, hắn tự giới thiệu mình là nửa bằng hữu của A Lương, đến đây vì cảm nhận được Tiểu Bạch gặp nguy hiểm. Ngay sau đó, chỉ với 2 kiếm, Ngụy Tấn đã áp chế hoàn toàn nữ quỷ, khiến nàng buộc phải trốn vào tấm biển Tú Thủy Cao Phong rồi khóc lóc van xin kiếm tiên tha mạng. Ngay khi Ngụy Tấn định tung kiếm thứ 3 để kết liễu nữ quỷ thì một bóng người xuất hiện chặn lại, đó là kiếm tu 11 cảnh Hứa Nhược. Đến đây thì cũng hết tập 9 Kiếm Lai 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.